Chào các bạn, lại một ví dụ nữa. Muốn thử nghiệm xem là cuộc chơi lý ảo này thông minh đến mức độ nào. Và tôi lấy một ví dụ mà trong thực tế khi anh em sửa một chiếc đồng hồ Tableau hoặc là sửa một cái mạch điều khiển LED, cái mainboard ấy, thì anh em rất nhiều người chưa hiểu nguyên lý của nó, thì cần biết được là cái linh kiện đấy chức năng để làm gì, vai trò của nó thế nào trong một cái mạch điện. Thì bây giờ tôi sẽ làm một cái ví dụ để hỗ trợ anh em như một ví dụ mẫu, để lần sau anh em có làm tương tự thì anh em cũng có thể tham khảo những cái thông tin mà cô trợ lý ảo sẽ cung cấp cho anh em. Đầu tiên thì tôi cũng tiếp cận. Chào mừng bạn đã sử dụng chức năng hỗ trợ kỹ thuật bằng trí tuệ nhân tạo của chúng tôi. Mời bạn nhập câu hỏi vào ô bên dưới. Anh em nhớ là khi chọn đấy là chọn ở cái biểu tượng ở trên cái thanh công cụ ở phía trên. Và bây giờ thì trong cái phần mời bạn nhập câu hỏi như tôi đã từng nói thì có hai lựa chọn, một là chọn chụp ảnh và một lựa chọn là lấy ảnh có sẵn. Bây giờ tôi cái phần mạch điện của tôi là mạch nguyên lý cũng như là mạch lắp ráp cũng như là mạch PCB thì tôi đã có sẵn để ở trên máy tính. Tôi cũng không cần phải nạp vào cái máy tắt làm gì cả, tôi chụp ngay cũng được. Thì tôi sẽ, và anh em nhớ là chúng ta có thể là gửi cho cô trợ lý ảo này 3 hình ảnh. Đây là ảnh thứ nhất, chúng tôi có thể gửi cho cô trợ lý ảo. Bây giờ tôi sẽ lấy ảnh thứ hai. Đây là hình ảnh thứ hai, là cái tableau đồng hồ. Và tối đa chúng ta có thể được 3 ảnh. Anh em nhớ là tối đa chúng ta được 3 ảnh. 3 ảnh có mối quan hệ với nhau. Và ảnh thứ ba tôi cũng đánh dấu sẵn một cái mũi tên. Tôi muốn chỉ là cái con transistor nằm ở trên cái mặt bên trên của cái bo mạch. Vừa rồi là tôi chụp cái mặt dưới, còn bây giờ tôi chụp cái mặt trên của bo mạch. Và tôi đã chụp được 3 hình, bao gồm có mặt trên và mặt dưới của PCB và một cái hình ảnh là SCH, tức là mạch schematic, tức là mạch sơ lược nguyên lý, còn cái kia là mạch in, tức là mạch lắp ráp. Bây giờ trên cơ sở của 3 cái hình ảnh này, tôi muốn hỏi là cái con transistor 3 chân TR102 đấy thì cái chức năng đây làm gì? Đây chính là con transistor, và tôi sẽ viết một dòng chữ cho tôi biết chức năng của linh kiện transistor anh em có thể chẳng cần viết transistor, vì đương nhiên là công nghệ trí tuệ nhân tạo, cô trợ lý ảo này sẽ viết ngay được con transistor. Nhưng mà thôi, ta chót viết rồi, ta cứ viết đấy, có tên là TR102 đó, TR102 viết liên vào rồi đúng như cái hình mà ở phía trên kìa. Cho tôi biết chức năng của linh kiện TR112 trong mạch điện. Viết cẩn thận hơn tí nữa thì trong mạch điện. Vâng. Đấy, có rất nhiều người đi hỏi ai, hỏi ở đâu, hỏi đây cho hỏi đâu nữa. Chúng ta có rất nhiều các cái công cụ mạnh, thông minh mà nhiều khi anh em hỏi anh em thợ ông chịu. Rất nhiều người mà không phải chuyên ngành, chuyên nghề thì làm sao mà biết được. Và chúng ta đi học theo cách mà học mà nhớ thuộc thì thực sự là làm điện tử nó không phải đi nhớ thuộc, mà chúng ta phải biết phương pháp. Phương pháp là một chuyện rồi, lại có công cụ để hỗ trợ phương pháp thì quá tuyệt vời. Và đây chính là một công cụ rất là hiệu quả để anh em sửa được một chiếc tableau đồng hồ. Tương tự như vậy thì kể cả mạch LED anh em cũng có thể làm tương tự như được. Và trong cái Multiscan Tab nó có một chức năng là cái chức năng tự động chẩn đoán bằng công nghệ AI, biết được các linh kiện nào bên trong này, tụ điện, điện trở, transistor, rồi phần mềm, phần cứng. Nói chung là cái gì mà gây ra thường gặp trong hư hỏng
thì công nghệ AI cũng sẽ giúp cho anh em tìm ra lỗi. Anh em sẽ mua thêm một cái cáp, đó là cáp để test tắp lô đồng hồ và cáp để test mạch led. Thì anh em có thể cắm vào tự động máy mô tô Scan Tab phiên bản 3.5 sẽ chỉ ra cho anh em vị trí chính xác là lỗi linh kiện nào, đứt mạch đồng nào để cho anh em có thể thay thế và sửa chữa, chứ không cần phải đi mò mẫm làm gì cho nó mệt. Công nghệ ngày nay nó phải thực sự nói từ quá khủng khiếp, cho nên là tội gì mà chúng ta phải đi theo con đường mà mò mẫm xưa lắm rồi anh em ạ. Và bây giờ thì nhiệm vụ tiếp theo của tôi là tôi ấn nút bên phải cái mũi tên để thực hiện công việc này. Và tôi sẽ nhắc lại, đây là cái công Cho việc tôi biết rất chức khó. năng của linh kiện transistor TA102 trong mạch điện. Nhắc lại anh em là đây là một cái yêu cầu cực khó, và bắt cái cô trợ lý ảo này phải vắt não. Thì tôi cũng muốn thử thách mỗi một hôm thì khó khăn hơn để xem là khả năng giúp anh em thợ sửa chữa như thế nào. Và sau khi anh em xem được những video clip này thì tôi nghĩ rằng anh em sẽ thay đổi suy nghĩ của mình. Chúng ta không đi theo cái lối mòn cũ nữa, và chúng ta phải đi theo một cái con đường mới thì chúng ta mới đến đích được. Chứ còn nếu không anh em cứ đi học cầm tay chỉ việc, mới đi học nhớ thuộc thì tôi nghĩ là thất bại. Đã bao nhiêu anh em đi học để sửa được đồng hồ, đã bao nhiêu em đi học về sửa được led. Nếu như anh em không có những công cụ mạnh thì việc đó là quá khó so với một người làm cơ khí chuyển sang làm điện tử. Anh em không có tư duy về điện tử thì đó là điều rất vất vả. Tôi nghĩ rằng là anh em hãy theo hướng của chúng tôi, là con đường ngắn nhất để cho anh em đến đích. Và vui lòng anh em chờ một vài phút. Thì tôi cũng không khẳng định là chính xác 100%, nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là phải được 95% trở lên. Dựa trên sơ đồ bạn gửi vùng phía trên, gần khối nguồn và mạch Reset Power, transistor TA102 là một transistor nhỏ loại NPN dùng làm công tắc kéo xuống cho đường reset nguồn điều khiển. Nhiệm vụ chính, tạo xung reset cho MCU khi bật nguồn, khi có IGN ACC vào, dòng qua các điện trở RC làm TA102 dẫn bão hòa, kéo đường reset xuống thấp trong một khoảng ngắn đến vi điều khiển khởi động sạch. Giám sát sụt áp và bảo vệ treo máy, nếu điện áp nguồn tụt, bay mất dòng đến TA102 lại kéo reset về thấp thông qua mạng RC, diode để MCU không chạy sai. Xả nhanh tụ reset, khi tắt khóa, TA102 giúp xả tụ của mạng RC reset để lần bật sau có xung reset đủ lớn. Triệu chứng khi hỏng, chập CE, đồng hồ không khởi động reset luôn thấp. Đứt hở, đồng hồ đôi khi, treo, không reset khi bật khóa, hoặc reset không đều. Cách kiểm tra nhanh tại chỗ, cấp nguồn như thực tế. Đo collector đường reset power, lúc vừa bật khóa sẽ về tương đương 0V vài chục trăm mít rồi nhả lên mức cao thường 3,3V hoặc 5V tùy mạch. Đo bay so với emitter mesh, khi reset hoạt động có khoảng 0.6-0,7V. Ở chế độ diode test, BE và BC dẫn một chiều, CE không dẫn nếu dẫn là chập. Thay thế, có thể dùng các NPN SOT23 thông dụng như MMBT 3904/2 SC 1623 tương đương. Chú ý sơ đồ chân theo footprint trên PCB. Nếu bạn cần, mình có thể khoanh vùng các linh kiện kèm TA102 điện trở tụ diode liên quan để bạn đo kiểm từng điểm một. Quá tuyệt vời, phải nói thực sự là không thể tin nổi. Tôi mượn anh Nguyễn Tử Quảng câu nói là không thể tin nổi, vì bản thân chúng tôi là những người thực sự là chuyên gia về điện tử, mà chúng tôi cũng không thể nào mà tin nổi và tại sao là có thể làm được như vậy. Chúng ta thấy là nếu như ngày nay mà chúng ta vẫn đi mò mẫm theo cách làm cũ thì con đường đến đích nó xa lắm. Và phương pháp là một chuyện, nhưng mà công cụ hỗ trợ là một chuyện khác, và đây là một trong những công cụ hỗ trợ cực mạnh. Anh em thấy không? Tôi chỉ cần cho nó biết sơ đồ nguyên lý, cho nó biết sơ đồ mạch in, cho nó biết mặt trên mặt dưới, và thế là tất cả nó sẽ tìm được cho chúng ta cái linh kiện đó để làm gì và chức năng ở đâu, hỏng chữa chỉ thử nghiệm thế nào, thay thế cho làm sao, lựa chọn linh kiện thế nào, hầu như là rất chi tiết. Xin cảm ơn cô trợ lý ảo trên máy Toshiket 3.5. Cảm ơn cô như một chuyên gia. Xin cảm ơn.